Xin chào tất cả mọi người có khỏe không? Xin chào tất cả mọi người trở lại với kênh channel TNT. Yeah. Thì hôm nay mình quyết định chia sẻ các bạn về một video clip về nấu ăn. Thì hôm nay món mình nấu sẽ là món bò kho. Món bò kho thì nói dễ cũng không dễ, mà nói khó thì nó cũng không có khó, mà nó cũng dễ ăn. Mọi người nhà đều thích ăn món bò kho, và hôm nay mình quyết định làm món phở bò kho. Mình sẽ tận dụng hết tất cả những cái gì mình có trong cái tủ lạnh để mình nấu, chứ thật sự hiện tại thì mình cũng đang rất là hạn chế đi chợ, thì cái gì có cái gì trong tủ lạnh thì mình nấu cái đó thôi. Còn nếu mà không có thì cũng phải chịu chứ, dịch mà mình phải chịu thôi, đúng không? Giờ mình mời các bạn đến với căn bếp nhỏ nhỏ xinh xinh của mình nha, để xem hôm nay mình có thành công nấu cái món bò kho hay không. Ok, let's go. Thì để chuẩn bị để làm món bò kho thì mình có 2 lon nước dừa 500ml một lon, một cây bắp bò và một cái nạm bò. Thì bắp bò và nạm bò vừa có gân vừa có mỡ thì nó sẽ bớt khô hơn. Tiếp theo mình có 4 củ cà rốt, một vài nhánh quế và hoa hồi, 3 nhánh sả, một củ hành tây, 2 trái cà, dầu điều và sau đó là bột cà ri. Và đây là bánh phở mà mình mua ở tiệm của Tây, cho nên mình không có chắc là nó có ngon hay không. Đây cũng là lần đầu tiên mình mua thử cái loại phở này. Sau đó là mình có sả. Sả này là mình thường là mình sẽ mua trong một cái package bự mà mình chưa có kịp rã đông. Thì chút xíu nó sẽ tan và mình sẽ lấy một chút xíu để dành cho món bò kho của mình nha. Thì việc đầu tiên của mình là ngâm bánh phở. Mình phải ngâm từ bây giờ cho đến lúc ăn luôn. Mình sẽ bỏ thịt vào đây để ướp. Bây giờ là công đoạn cắt thịt. Thì thịt bò kho thì các bạn chỉ cần cắt miếng vừa ăn nhỏ, đủ bỏ vô miệng là được. Đối với mình như vậy là vừa nè. Tiếp theo là mình sẽ cắt nạm bò. Thì bây giờ là công đoạn bằm tỏi. Thì đây là bịch xả đã rã đông. Thì bây giờ mình sẽ lấy một chút xíu cho phần ướp bò và phần xào bò nha. Thì nguyên liệu ướp bò mình có 1 muỗng cà phê ngũ vị hương, 1 muỗng bột cà ri, 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê đường và 1 muỗng cà phê bột tỏi và 1 muỗng cà phê ớt khô nếu bạn nào thích ăn cay. Bây giờ thì mình mix cái hỗn hợp này lại. Bây giờ thì mình bắt đầu trộn thịt thôi. Cho tất cả các nguyên liệu mà mình đã chuẩn bị trước đó vào trong cái nồi thịt này. Rất chi là đơn giản phải không các bạn? Bây giờ thì mình sẽ cho khoảng 3 muỗng canh nước mắm, và sau đó là khoảng 2 muỗng canh mật ong. Đây là thành phẩm sau khi mình trộn xong. Thì bây giờ mình chỉ việc cất vào tủ lạnh. Thì thịt càng để càng lâu sẽ càng thấm nha mọi người. Thì bây giờ mình sẽ bắt tay làm sốt cà chua. Thì sốt cà chua các bạn có thể mua ở tiệm hoặc là tự tay mình làm thì nó sẽ ngon hơn.
Thì bây giờ mình sẽ cho vào một chút xíu dầu ăn, đảo đều, cho vào một chút xíu tỏi cho nó thơm nha. Sẽ cho vào một chút xíu đường và một chút xíu nước. Đậy nắp lại và để trong vòng khoảng 10 phút nha. Thường thì mọi người sẽ lượt qua rây, nhưng mà mình để như vậy luôn, ăn cho bổ ha. Mình rất là không thích cắt hành, có bạn nào giống mình hay không? Nếu các bạn giống mình thì hãy để comment bên dưới nha. Còn sả này các bạn chỉ việc cắt làm đôi và sau đó đập dập ra. Và sau đó mình sẽ cắt nhuyễn gừng. Để mình hướng dẫn các bạn cách mà bào cà rốt nhanh nhất có thể nha. Ok, bây giờ mình bào nửa củ, sau đó mình bào nửa củ còn lại sau. Mình thì mình chỉ cắt đơn giản được như vậy thôi, còn các bạn thì sẽ cắt như thế nào? Bây giờ thì mình sẽ rang hoa hồi và cây quế cho thơm, nó dậy mùi thì mình sẽ tắt lửa nha. Và đây là công đoạn chính, mình sẽ xào bò. Tiếp theo là mình sẽ cho 2 lon nước dừa vào. Mình đã bắt đầu ngửi thấy mùi bò kho rồi mọi người ơi. Bây giờ mình sẽ hớt hết lớp bọt ở trên và dặn nhỏ lửa lại nha. Bây giờ thì mình sẽ set thời gian trong vòng khoảng 1 tiếng rưỡi. Bây giờ thì mọi thứ đã xong xuôi, mình chỉ việc múc nước súp vào tô phở và thưởng thức thôi. Cho một xíu hành ngò cho thơm nè. Mai em đi mà bò kho rất là ngon. Ở bò kho ngon hơn là bánh mì bò kho. Ăn cái này giống phở. Thôi thì thích ăn phở bò kho nhiều hơn. Nhưng mà hôm nay phải nhận xét cái nước anh này, thử một miếng nước đi. Anh này nói coi sao. Ngon. Ngon thôi hả? Nó như thế nào? Cái này hơi cay, có gia vị bò kho, thấy ngon. Rồi cái hủ tiếu làm sao? Nó cứ hủ. Cái phở này mua tiệm Tây á. Cái phở này nó Ăn thử đi. nó ăn cũng ok, chắc mua siêu thị Việt Nam ngon hơn. Cái bánh phở này thơm bò
thọ là ăn phở lò. Thử đi. Cứng không? Very good. Cho bao nhiêu điểm? 9 điểm. 9 thôi hả? Mời ăn. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem video. Nếu các bạn thích nhiều video nữa từ mình và Tony thì hãy nhấn like và subscribe nha. Bye bye.